bắt đầu xin tập đoàn chúng ta cùng giữ bầu khí thiên lặng để chúng ta bước vào đêm mình căn thức mình chúa phục sinh. Phục vụ làm phép lửa mới và nến phục sinh, có việc làm phép lửa mới và kiều nến phục sinh. Hội thánh Tiên Sư Chúa Kitô chính là ánh sáng muôn dân, là đấng phá tan bóng tối tội lỗi đang bao trùm nhân loại. Anh chị em thân mến, trong đêm rất thánh này, đêm Đức Kitô Giêsu Chúa chúng ta đã hoàn tất mầu nhiệm vượt qua, tức là từ cõi chết sống lại. Hội thánh kêu mời con cái ở khắp nơi trên hoàn cầu cùng họp nhau lại mà canh thức cầu nguyện. Vậy chúng ta sẽ cùng nhau chăm chú nghe lời Chúa và sốt sắng tự hành những bí tích tưởng niệm mầu nhiệm vượt qua của Đức Kitô, với niềm hy vọng sẽ được cùng Người chiến thắng sự chết và cùng Người luôn sống kết hợp với Chúa Cha. Lạy Chúa, Chúa đã sai con một đêm dài vinh quang rực rỡ của Chúa vào lòng tín hữu. Xin thánh hoa ngọn lửa mới này và sức trời mừng lễ vượt qua, xin cho niềm khao khát nước trời cũng bừng lên thiêu đốt lòng chúng con và thanh tẩy muôn vàn tội lỗi, để mai sau chúng con xứng đáng vào thiên quốc tham dự ân lễ ánh sáng muôn đời. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Đức Kitô vẫn là một, hôm qua cũng như hôm nay, là Alpha và Omega, nghĩa là khởi nguyên và cùng tận. Người làm chủ thời gian và muôn thế hệ, vạn tuế Đức Kitô, đứng vinh hiển quyền năng vạn tuế vạn vạn tuế. Amen. Chị thánh và vinh hiển. Xin Chúa Kitô gìn giữ và bảo vệ chúng ta. Amen. Chúng ta sẽ kiều nến phục sinh, tượng trưng Chúa Giêsu sống lại, và sẽ nghe công bố tin mừng phục sinh.
để tôn vinh Chúa là vua muôn thuở, đã chiến thắng tội lỗi và sự chết, đem lại cho chúng ta ơn cứu lỗi và sự sống muôn đời. Xin Đức Kitô đấng phục sinh vinh hiển chiếu dài ánh sáng của Người để phá tan bóng tối đang bao phủ lòng trí chúng ta. Ánh sáng Chúa Kitô. Giờ đây chúng ta cùng hân hoan tán dương Thiên Chúa, đấng đã thực hiện những việc lạ lùng cho nhân loại qua Chúa Kitô. Để biểu lộ niềm vui hân hoan này, chúng ta cùng hướng về cây nến phục sinh và cất lời ca tụng Chúa Kitô. Xin cộng đoàn cầm nến cháy sáng trong tay và nhớ ca. Thiên thần trên trời cùng vui lên, hỡi những nhiệm màu thánh này, tiếng loa cứu độ hay vang rền không gian, mừng reo chiến công oai hùng vua khai hoàn. Và vui lên toàn trái đất, vui lên dưới ánh huy hoàng chiếu soi, và dưới ánh sáng Chúa muôn đời trói người, tất cả vũ trụ đều hân hoan được ơn thoát ly xa miền tối u sâu. Cùng vui lên ôi mẹ hội thánh, vui lên uy nghiêm trong muôn ngàn ánh quang, khắp nơi trong cung điện này hòa vang lên ngàn muôn tiếng ca reo mừng của nhân trần. Hợp nhau đây tôi xin anh chị em rất thân yêu, đang hân hoan tham gia nguồn sáng này, hết tâm kêu xin cùng Chúa uy linh, tha thiết khấn xin lòng Chúa nhân từ.
Người dù thương tôi dù không có công chi, thương cho tôi nhập hàng tư tế người, khấn xin ban cho tôi đầy ánh quang, để tôi hân hoan ca ngợi cây nến huy hoàng. Chúa ở cùng anh chị em. Hãy nâng tâm hồn lên, con đang bước về Chúa. Hãy tạ ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta. Thần chính đang việc dâng lên tâm tư ca tụng Thiên Chúa Cha, Đấng thiêng liêng toàn năng, cùng Đức Giêsu Kitô, Con một người Chúa chúng tôi. Ngài thế chúng tôi cha nở Adam với Chúa Cha muôn thuở, và đồ màu quy ra để tẩy sạch án tổ tông xưa. Chính đây là lễ vượt qua mà chia hơn thật chịu xa tê, nơi cửa nhà dân Chúa đã đường ghi dấu màu chiên. Này là đêm mà cha ông chúng tôi là con cái Israel thoát ly Ai Cập xưa, Chúa đã cho tiên qua biển đỏ vẫn khô chân. Chính đây là đêm nhờ ánh sáng cột lửa thiêng xua tan bóng đèn tội lỗi nhân gian. Đây là đêm mà hôm nay ai tin cậy nơi Chúa Kitô khắp trên trần gian được cứu thoát hết các vết nhơ và tôi tham tội khiến, được ơn thiêng đưa về họp đoàn cùng các thánh nhân. Này là đêm xiềng xích bị bẻ tung, Đức Kitô ra khỏi ngục vinh thắng tiến lên. Ôi huyền nhiệm thay, lòng Thiên Chúa yêu trần thế chúng tôi. Tình thương yêu của Chúa không ai hiểu thấu, để cứu đầy tớ, Chúa đã nộp chính con yêu. Ôi cần thiết thay tội Adam, tôi đã được tẩy xóa chính nhờ sự chết Chúa Kitô. Ôi tôi hồng phúc vì cho chúng ta đấng cứu Chúa rất cao sang. Vì thế sự thanh thiền của đêm nay xua đuổi hết tội khiến, tay sạch vết nhơ, người có tôi đường sai trong, kẻ ưu phiền sương vui hân hoan. Ôi đêm hồng ngân, này đêm nối kết trời đất, kết hợp Thiên Chúa với muôn người thế chúng tôi. Kính lạy Cha Chí Thánh, nguyện xin trong nguồn ơn thánh đêm nay nhận cho hương thơm lễ chiều hôm.
là lễ nghi dâng cây nên làm bơi sáp ông tinh tuyền đây. Do tay thừa tác viên giao hồi cùng tiến dâng lên. Nguyện xin cho cây nên này dâng Chúa đây luôn luôn được tỏa sáng, phá tan mọi bóng tối đêm nay. Nguyện cho họ ngon nến lung linh hòa với muôn mùa hơn vì sao, luôn luôn được Chúa đoái thương xem như lương trầm ngát thơm bay. Ước mong ngôi sao mai sẽ gầm gỡ anh lửa này chiếu sáng luôn, làm cho đêm thân này được sáng. Xin gương thánh thần đến đôi mới và làm cho chúng con thêm lòng hiếu thảo để phục vụ Chúa thánh đình. Chúng con cầu xin nhờ Giêsu Kitô con Chúa là Thiên Chúa và là Chúa chúng con, người hằng sống và hiện thi cùng Chúa, hiệp nhất với Chúa thánh thần từ muôn thuở đến muôn đời. Amen. Ôi nhà trong một dân tộc mới là những người được thánh tẩy sau này.
Và sau em khi đến thời đến cuối, chính con một Chúa đã lắng nhận phép rửa của Thánh Gioan trong dòng nước sông Giô-đan và được Chúa Thánh Thần ngự xuống tên mình. Lúc bị treo trên thập giá, người đã để cho máu cùng nước từ cạnh sườn chảy ra. Và sau khi sống lại, người đã truyền cho các môn đệ rằng: anh em hãy đi nhanh nhay và làm phép rửa cho quân dân, nhân dân Chúa Cha và Chúa Con và Chúa Thánh Thần. Vậy giờ đây lạy Chúa, xin thương nhìn đến giáo hội và khơi lên những lòng giáo hội nguồn nước thánh tánh. Xin cho dòng nước này được thấm nhuần thần khí của Đức Kitô để nhân loại Chúa đã dựng nên theo hình ảnh Chúa được thanh tẩy khỏi mọi vết nhơ con người cũ và tái sinh làm người mới nhờ nước và Thánh Thần. Lạy Chúa, nhờ công ơn con một Chúa, xin cho nước này đầy tràn sức mạnh của Chúa Thánh Thần để những ai được nhịp trong nước thân tánh này, nghĩa là những cùng chết và chịu mai tăng với Đức Kitô cũng được sống lại với người để được hưởng phúc trường sinh, ngày hằng sống và hiện trì của đời. Các anh chị dự tòng, các em
đứng yên tại chỗ. Xin mời cộng đoàn ngồi và tắt nước. Trong nước trời. Amen. Và xin Thiên Chúa toàn năng
Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho anh chị em. Amen. Lễ xong chúc anh chị em đi bình an. Alleluia. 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 Chúa sống lại rồi, người ơi hãy vui lên. Chân hoan ơi tôi cũng hoan ca, tung hô mừng Chúa cho con tư thân phục sinh vinh quang. Ngài đã chịu chết để đập tan thần chết, Ngài đã phục sinh mở kiếp trường sinh. Chúa đi tìm ta, để ở trong ta, cho ta nên một trong Chúa. Chúa sống lại rồi, người ơi hãy vui lên, vui lên, vui lên, từ nay toàn thơm vinh quang. Chúa sống lại rồi, chân hoan ơi tôi cũng hoan ca, tung hô mừng Chúa cho con tư thân phục sinh vinh quang. Người đã phục sinh cả trời đất mừng vui, đây chính kỳ công Chúa đã làm nên. Chúa đã hiện ra, chiếu tỏa vinh quang.